Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trong khoảnh khắc Long Hạo Thần đem theo khối lệnh bài đến khu quan chỉ huy của Thiết Khách Thánh Điện thì Thanh Yêu Kỵ Ma đã bất ngờ xuất hiện ngăn cản hắn ở phút cuối cùng. Long Hạo Thần có lẽ chính là con mồi đầu tiên vượt khỏi tay hệ nhĩ quá 2 lần. Chính vì thế, giờ khắc này gặp lại hắn, gã vô cùng tức giận. Không còn ngẫu hứng chơi đùa với con mồi như trước nữa, lần này Thanh Yêu Kỵ Ma quyết lấy mạng tiểu gia hỏa trước mắt cho bằng được. Từ trên người ma thần thứ 71, ma khí màu xanh từ từ lan tỏa ra, chỉ một giây sau đã hóa thành những con đom đóm phóng tới trước mặt Long Hạo Thần. Lúc này, ở phía đối diện, mặc dù biết bản thân không đánh lại được đối phương, thế nhưng Long Hạo Thần vẫn liều mình chống lại. Thanh kiếm trong tay liên tiếp chém ra công kích, chống lại đối phương. Mỗi một kích của ma thần đỉnh cấp 8 đều khiến cho hắn vô cùng chật vật. Không mất quá nhiều thời gian, sự chênh lệch về cấp độ đã khiến cho Thanh Yêu Kỵ Ma hệ nhĩ chiếm được ưu thế. Lúc này thì Long Hạo Thần đã bị những tia sáng hắc ám màu xanh của đối phương chế trụ. Những tia sáng này tựa như laser xuyên qua thân thể hắn, khiến Long Hạo Thần hoàn toàn mất đi khả năng cử động. Đến thời khắc này, hệ nhĩ đã nở ra nụ cười đắc thắng, gã tiến lại gần Long Hạo Thần, phóng ra công kích chí mạng, kết liễu tên nhân loại đã làm cho gã phải đuổi bắt nhiều lần. Thế nhưng làm cho gã thất kinh chính là tại khoảnh khắc công kích của gã chỉ cách Long Hạo Thần chừng 1 thước thì bất chợt bị phá tan. Long Hạo Thần cũng ngạc nhiên không kém, rất may cho hắn lĩnh đội Cao Anh Kiệt đã kịp thời ra tay ứng cứu. Tuy nhiên, chưa vui mừng được bao lâu thì tất cả khu ma quan rơi vào chấn động. Ở giữa không trung, một quầng sáng màu tím bỗng chốc nổ tung. Nương theo âm thanh vỡ nát của vòng quang hỏa màu tím, một hư ảnh ngã xuống mặt đất. Ngay lập tức, Hỏa Diễm Sư Ma liền lấy chân dẫm lên thân thể kia. Khi nhận ra hư ảnh vừa rơi xuống, chính là hiệp giả Thánh Nguyệt của Thiết Khách Thánh Điện, tất cả mọi người đều thất kinh. Hỏa Diễm Sư Ma nở một nụ cười đắc thắng, gã dùng ma lực của mình khuếch đại âm thanh lớn tiếng nói: "Ở trong thế giới của quốc vương, nhân loại các ngươi vĩnh viễn chỉ là con kiến nằm dưới chân ta." Nghe được thanh âm này, tất cả mọi người bất giác run rẩy. Thánh Nguyệt đại nhân cấp 9 còn không thể chống lại ma thần, bọn họ tính là cái gì đây? Lúc này, khu ma quan đã thật sự rơi vào hiểm cảnh. Phía trên đài chỉ huy, Thanh Yêu Kỵ Ma chứng kiến một màn vừa rồi cũng nở một nụ cười quái dị. Nhìn về hai nhân loại trước mặt, giọng nói ma mị của hắn vang lên: "Trò chơi mới chỉ bắt đầu mà thôi, ta muốn tận mắt chứng kiến nhân loại các ngươi hoàn toàn bị hủy diệt." Lời vừa dứt, gã cũng lập tức phóng thích ra công kích tấn công Cao Anh Kiệt. Vì để tranh thủ thời gian cho Long Hạo Thần phá đi phong ấn, Cao Anh Kiệt hoàn toàn bộc phát ra thực lực chân chính. Đứng trước ma tộc đã gần đạt tới cấp 9, nếu lúc này anh ấy còn không sử dụng hết sức mạnh vốn có thì sẽ lập tức mất mạng. Cũng trong lúc này, trận chiến với cao tầng ma tộc của toàn bộ Sa Ma đoàn và quân đội Khích Thích Thánh Điện đang diễn ra vô cùng gay cấn. Vốn là mới đầu nhân loại cũng không hoàn toàn bị chế trụ, thế nhưng khoảnh khắc Thánh Nguyệt ngã xuống, toàn bộ đội quân ma tộc như mọc thêm cánh, sĩ khí bất chợt tăng mạnh. Vì số lượng ma tộc phải đến tổng tấn công vô cùng lớn, nên mặc dù nhân loại có cường đại, khi đối phó với đám quái nhân kia cũng tiêu hao rất nhiều linh lực. Chính vì lẽ đó, bằng vào số lượng đông đảo, đám cao tầng ma tộc chính là dùng cách lấy thịt đầy người. Bởi vậy, rất nhiều chiến sĩ đã ngã xuống. Về phía Sa Ma đoàn, bọn họ lúc này phải gánh vác trách nhiệm vô cùng lớn. Mỗi cá nhân đã là một tài sản to lớn của liên minh. Cho nên giờ khắc này, bọn họ chỉ có thể cố gắng hết sức vì bảo hộ bản thân, cũng vì bảo vệ tốt lãnh thổ hàng nghìn năm qua Thiết Khách Thánh Điện đã gìn giữ. Tư Mã Tiêm và Vương Nguyên Nguyên lúc này đã rơi vào trạng thái bạo liệt, cả hai không ngừng điên cuồng đánh chém ma tộc. Nơi bọn họ đi qua, sắp ma tộc đều ngã rạp xuống đất. Không chỉ có hai người họ, Hàn Vũ cũng gấp rút đẩy lùi đám song đao ma. Thân là kỵ sĩ tùy tùng, hắn phải tranh thủ thời gian tiến đến chỗ Long Hạo Thần để bảo vệ hắn. Về phía Trần Anh Nhi, rất may bé heo con của nàng đã bộc phát ra sức mạnh mô phỏng, khiến cô bé không còn là hòn đá vướng chân của đồng đội. Tuy nhiên, Lâm Hâm đang cùng một chỗ với Lý Hinh lại không may mắn như vậy. Có một loại ma tộc có khả năng tàng hình đã nhắm đến bọn họ, vì vậy không bao lâu cả hai đã rơi vào nguy hiểm. Ở một góc khác, Dương Văn Chiêu cũng đang cố hết sức đánh chém ma tộc. Tuy nhiên, anh ấy chỉ đơn phương chiến đấu một mình. Mỗi một đao phóng ra đều hết sức quyết liệt, đây là nhân vật được rất nhiều khán giả kỳ vọng. Tuy nhiên, ở những tập gần đây, vị hôn thê của Trần Anh Nhi rất ít có cơ hội được thể hiện. Sau một hồi giao chiến quyết liệt thì tất cả mọi người đã rơi vào nguy hiểm, từ Vương Nguyên Nguyên, Tư Mã Tiên đến Thải Nhi cũng đã bị một ma tộc cấp 7 túm được. Cao Anh Kiệt dưới sự cường đại của Thanh Yêu Kỵ Ma cũng không thể chống cự được bao lâu. Vào thời khắc thập tử nhất sinh này, Quang Nguyên Tố Tinh Linh đã phá tan phong ấn. Ngay sau đó, bé con bay về phía Long Hạo Thần, chủ động dung nhập vào cơ thể hắn. Cũng tại thời khắc này, Long Hạo Thần cảm nhận được sức mạnh Quang Nguyên Tố nồng đậm, hắn hét lên một tiếng, phá tan phong ấn của Thanh Yêu Kỵ Ma. Đồng thời, toàn thân cùng với Quang Nguyên Tố Tinh Linh bắt đầu dung nhập. Đến đây thì cũng hết tập 67 Thần Ấm Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.